nó lại nghiêng mái, dồn hết cả mái của bà Lâm vào chỗ Hường cơ. Vâng. Bác xem trên mạng à? Hiện giờ bà Hường vẫn ở trong đấy. Bà Hường mới có cái Nga Trình đấy, không biết thằng nào nó ở trong đấy. ngồi nhưng mà bé bên trong, nó không đến đoạn của mình, chứ đến đoạn của mình thì còn làm sao đứng được ở đây. Thì lúc ấy tôi đang ngồi uống trà ở sân thượng, cái mái thì nó sập thẳng xuống, rồi nó đạp cái tường ra hai bên, thành ra là cái gạch của tường nó đổ sang hai bên ngõ. Mới đầu nó rào, rồi xong rồi nó nổ như bom ấy. Thế xong rồi bụi đặc kịt, không nhìn thấy cái gì. Tôi ngó đầu ra nhưng không nhìn thấy cái gì. Xong bắt đầu lúc nó vãn bụi đi thì mình nhìn thấy là cái tầng 2 ở giữa này đã bị sập hoàn toàn. Có nhìn thấy một bác hàng xóm ấy là được khiêng đi ở bên đấy, khiêng đi ra. Nhà em ở bên khu bên này, bên này thấy ầm một cái thì nó chạy ra, thấy có khoảng 2 phút sau thì xe đến thì còn lại mấy người mà người ta ở phía ngoài này thì người ta chạy ra. Những người mà thức nhẹ nhẹ mà tự đi bộ được thì người ta đi ra rồi, ra được một ít, còn lại có mấy cái chị bán hoa quả mấy rau ở ông kia thì chưa ra được đâu. Ngay dưới chân cầu thang thì kiểu cách đây 1 giờ được 3 người 4 người ra rồi, là người bị thương ở xe cứu thương đưa đi ấy. Còn lại một số người là tự đi bộ được ra. Giờ ở đấy là có hàng cơm bụi, thế là dân văn phòng hay là thứ đi rất là nhiều, mà lại có cả chợ cóc nữa.